Trâu rừng châu Á hay còn gọi là trâu rừng, trâu châu Á hoặc trâu nước hoang dã là một loài trong họ trâu bò có kích thước lớn và có nguồn gốc từ tiểu lục địa Ấn Độ và Đông Nam Á. Ngoài ra, trâu nước hoang dã rất có thể là tổ tiên của loài trâu nước đã được thuần hóa ngày nay. Thực ra trâu rừng châu Á cũng là một sinh vật thú vị mà chúng ta vẫn chưa biết nhiều về chúng. Vì vậy hãy cùng mình khám phá những điều hấp dẫn về loài sinh vật này nhé. Trâu rừng châu Á là loài vật biểu tượng của quốc gia Philippines và ở đó người ta thường gọi chúng là Carabao. Một trong những biệt danh của trâu rừng châu Á là máy kéo sống của phương Đông. Về tên gọi, vào năm 1827, một nhà tự nhiên học người Anh tên là Charles Hamilton Smith đã đề xuất tên là Bubulus orni cho trâu rừng châu Á. Cấu tạo cơ thể: trâu rừng châu Á có kích thước to lớn, bờ ngực rộng và đôi chân tương đối ngắn. Con đực có xu hướng lớn hơn nhiều so với con cái. Ở cả hai giới thường có lông màu xám tro gần với màu đen, mặc dù ở những con đực trưởng thành đôi khi sẽ có màu sẫm hơn. Đôi tai của trâu rừng thường có xu hướng cụp xuống. Ngoài ra, trâu rừng nổi tiếng với cặp sừng giống như hai thanh kiếm. Trong khi sừng của trâu ở Ấn Độ thường sẽ cong giống với hình bán nguyệt, còn sừng của trâu Thái Lan và Campuchia sẽ xòe ra sang hai bên và có độ cong nhỏ vừa khoảng đầu của chúng. Con đực có cặp sừng dày hơn nhưng thường ngắn hơn so với sừng của con cái. Trâu rừng châu Á dễ dàng phân biệt với các loài động vật hoang dã khác nhờ cặp sừng dài giống với hai thanh kiếm của chúng. Về kích thước, chiều dài toàn bộ cơ thể của trâu rừng châu Á là 2,4 đến 3 m, cùng một chiếc đuôi dài từ 0,6 đến 1 m và có chiều cao tính từ vai đến chân là 1,5 đến 1,9 m. Ở cả hai giới đều mang hai chiếc sừng lớn và có thể dài đến 2 m dọc theo mép ngoài của phần đầu, và sừng của loài này có kích thước vượt quá kích thước sừng của bất kỳ loài nào trong họ trâu bò. Trâu rừng châu Á có kích thước to hơn và cũng nặng hơn loài trâu đã thuần hóa, với trọng lượng từ 600 đến 1.200 kg. Chúng cùng với bò tót được xếp hạng là loài nặng nhất trong họ trâu bò, vì cả hai đều đạt trọng lượng trung bình tương đương với nhau. Mặc dù trâu rừng có khung chân ngắn và chắc khỏe hơn, nhưng chiều dài và chiều cao của chúng vẫn nhỏ hơn so với bò tót. Về môi trường sống, trâu rừng sống phụ thuộc vào sự sẵn có của đồng cỏ ở những vùng ngập lũ, đầm lầy và rừng cây rậm rạp ven sông. Khu bảo tồn động vật hoang dã Kosi Tapu có đồng cỏ ngập nước theo mùa và rừng hỗn hợp của vùng ngập lũ Sattakosi. Đây là nơi sống lý tưởng của trâu rừng. Trâu rừng thường phân tán rộng rãi, hình thành các đàn nhỏ vào mùa mưa, nhưng vào mùa khô chúng tập trung lại những hố nước cố định thành từng đàn lớn. Trâu rừng sống trong các khu rừng nhiệt đới và cận nhiệt đới, dành phần lớn thời gian trong ngày ngâm mình ở những bãi bùn trong những khu vực này. Về phân bố, sự sẵn có của nguồn nước là điều kiện sống của trâu rừng. Vì vậy, chúng phân bố ở các khu vực như phía đông của Nepal, phía nam Bhutan, phía tây Thái Lan, phía đông Campuchia và phía tây nam Việt Nam. Trâu rừng ở Việt Nam thường đến từ vùng Mondulkiri của nước láng giềng Campuchia. Ngoài ra, chúng cũng phân bố rộng rãi ở các khu vực phía Bắc, Đông và Trung của Myanmar. Về chế độ ăn, trâu rừng là loài kiếm ăn có chọn lọc và chúng có thể lang thang trên quãng đường dài trong suốt quá trình gặm cỏ. Hơn nữa, trâu rừng cũng có khả năng thích nghi với những vùng nước mặn cao hơn nhiều so với các loài động vật có vú khác. Ngoài ra, trâu rừng châu Á còn thích những rừng cây rậm rạp để đến gặm cỏ hoặc lá non vào ban ngày. Trong khi đó, chúng cũng sẽ kiếm ăn ở những khu rừng và đồng cỏ thưa vào ban đêm. Tuy nhiên, trâu rừng còn có thể ăn các loại thảo mộc, trái cây, vỏ cây, cũng như lá non trên cây và bụi rậm. Không những thế, chúng đôi khi sẽ ăn các loại cây trồng như lúa, mía và đay, gây ra thiệt hại đáng kể. Thích nghi sinh thái và kẻ thù tự nhiên. Hổ là kẻ săn mồi hàng đầu trong phạm vi sinh sống của trâu rừng và chúng cũng bị săn bởi hổ. Trâu rừng vốn ghét hổ nên hễ thấy mùi hổ là trâu liền dậm chân, lồng lộn lên và cuồng loạn lạ thường. Đồng thời khi trâu rừng đánh hơi được chỗ hổ đang rình rập thì sẽ lao tới. Hai chú trâu rừng khỏe mạnh có thể dễ dàng hạ được một con hổ. Mặc dù vậy, hổ vẫn là loài đe dọa nghiêm trọng đến sự sinh tồn của loài trâu rừng. Một con hổ có thể đánh hạ được một con trâu rừng trưởng thành.
Không những thế, những loài chuyên ăn xác thối trong môi trường sống này cũng sẽ ăn xác của những con trâu rừng đã chết. Thêm vào đó, đàn trâu rừng cũng gây ảnh hưởng đến việc làm tổ của ngỗng bồ cát và các loài chim khác trong khu vực. Mặt khác, những đàn trâu rừng lớn có thể phá hỏng hệ thực vật trong môi trường sống bởi chúng thường xuyên gặm cỏ và nén đất lại. Ngoài ra, cá sấu Mugger đôi khi cũng săn trâu rừng châu Á trưởng thành, và gấu đen châu Á cũng được biết đến rằng có thể giết loài vật này. Trâu rừng luôn bảo vệ đàn con non của mình, và khi gặp nguy hiểm, những con cái sẽ hình thành một rào chắn ở phía trước để bảo vệ đàn con. Và nếu như tiếp tục bị đe dọa, trâu rừng sẽ chạy đến những vùng cỏ cao hoặc những khu rừng, nhưng sẽ không xuống nước, mặc dù chúng là những vận động viên bơi lội cừ khôi. Khi nhắc đến trâu rừng châu Á, chúng ta có thể thấy loài sinh vật này phải đối mặt với nhiều mối đe dọa khác nhau trong tự nhiên. Vì vậy, chúng thường sẽ hung hăng hơn loài trâu nước đã được thuần hóa và cũng có thể chạy rất nhanh. Loài trâu rừng này có thể đạt tốc độ tối đa là 48 km/h khi chúng bị đe dọa. Về hành vi, những con cái trưởng thành và con của chúng hợp thành từng đàn ổn định với khoảng 30 cá thể, sống trong phạm vi từ 170 đến 1.000 hecta, gồm các khu vực để nghỉ ngơi, gặm cỏ, tắm bùn và uống nước. Những đàn này thường được dẫn dắt bởi những con cái già dặn, ngay cả khi có cả những con đực đi cùng với chúng. Một số đàn khác được hình thành từ 30 đến 500 cá thể và tập trung tại các khu vực nghỉ ngơi. Trong môi trường hoang dã ở Assam, quy mô đàn dao động từ 3 đến 30 cá thể. Ngoài ra, những con đực trưởng thành sẽ hình thành từng đàn độc thân lên đến 10 cá thể. Với những con đực lớn tuổi hơn thì chúng thường sẽ sống một mình, và vào mùa khô cũng sống tách biệt với những con cái khác. Trâu rừng chủ yếu là loài ăn cỏ, và chúng thường kiếm ăn vào buổi sáng và buổi tối. Buổi trưa, chúng sẽ nằm ở những nơi có lớp phủ dày hoặc lăn mình trong bùn. Lúc giữa trưa khi trời quá nắng nóng, trâu rừng thường xuyên lặn trong nước hoặc những bãi bùn. Đôi khi gần như lặn hoàn toàn, chỉ còn mỗi chiếc mũi trên mặt nước để thở. Ngoài việc giúp làm mát cơ thể, tắm bùn còn giúp chúng loại bỏ ký sinh trùng trên da và tránh bị tổn thương từ ruồi và các loài côn trùng gây hại khác. Ở những nơi có sự tác động mạnh mẽ của con người thì trâu rừng chủ yếu sống về đêm. Về sinh sản, trâu rừng là loài đa dục, nghĩa là một con đực sẽ giao phối với nhiều con cái khác nhau. Con đực thống trị thường sẽ giao phối với con cái trong đàn của nó. Sau khi thực hiện quá trình giao phối, con đực sẽ bị những con cái đuổi đi. Một số báo cáo cho rằng trâu rừng có mùa sinh sản rõ rệt và chu kỳ sinh sản có thể kéo dài đến 5 tháng. Nhưng một số khác thì cho rằng chúng sinh sản quanh năm. Sở dĩ xảy ra mâu thuẫn này một phần có thể là do sự khác biệt giữa các khu vực sinh sống. Quá trình giao phối của trâu rừng thường diễn ra vào tháng 10 và tháng 11. Trùng hợp thay, thời gian mang thai của trâu rừng cái kéo dài từ 10 đến 11 tháng, với khoảng thời gian giữa những lần sinh nở là 1 năm. Chúng thường sinh một con duy nhất, mặc dù vẫn có thể sinh đôi. Khi mới sinh, con non có lông màu nâu và sẽ bắt đầu chuyển sang màu sẫm hơn khi chúng khoảng 6 tháng tuổi. Con cái sẽ có màu lông của con trưởng thành khi chúng 2 hoặc 3 tuổi. Trong khi lông của con đực sẽ không chuyển sang màu sẫm hoàn toàn mãi cho đến khi chúng đạt hơn 4 tuổi. Ngoài ra, con non mới sinh có trọng lượng trung bình khoảng 35 đến 40 kg và được chăm sóc trong khoảng 6 đến 9 tháng và sẽ có thể sống độc lập trong 2 năm đầu sau khi sinh. Con cái thường ở lại đàn mà chúng được sinh ra, trong khi con đực sẽ rời khỏi vào năm thứ 3 chúng được sinh ra. Con đực đạt trưởng thành sinh dục khi chúng 18 tháng tuổi và con cái là khi chúng 3 tuổi. Tuổi thọ tối đa trong môi trường tự nhiên của loài trâu rừng châu Á là 25 năm. Các mối đe dọa. Mối đe dọa lớn nhất đối với trâu rừng châu Á là giao phối với trâu hoang dã và trâu đã được thuần hóa ở trong và quanh các khu bảo tồn. Do bị săn bắn ở các quốc gia như Thái Lan, Campuchia và Myanmar. Mất môi trường sống vì các vùng đồng bằng ngập lũ được chuyển đổi sang đất nông nghiệp và phát triển thủy điện. Suy thoái đất ngập nước do nhiều loài thực vật xâm lấn như những cây thân leo hoặc cây có dây leo. Dịch bệnh và ký sinh trùng lây truyền từ vật nuôi trong nhà. Và sự cạnh tranh về thức ăn và nguồn nước uống giữa trâu rừng và các loài gia súc. Có phải trâu rừng châu Á sắp tuyệt chủng không? Tổng số lượng trâu nước hoang dã ước tính còn khoảng 3.400 cá thể. Trong đó 3.100 con, tức là 91% sống ở Ấn Độ,
chủ yếu ở Assam. Trâu rừng châu Á đã tuyệt chủng ở Bangladesh, bán đảo Malaysia và quần đảo Sumatra cũng như Java và Borneo. Chúng hầu như đã tuyệt chủng ở Việt Nam và Lào. Hiện nay loài này may ra chỉ còn được thấy ở Đắk Lắk, Đắk Nông và Kon Tum. Hơn nữa, số lượng trâu rừng sống ở Sri Lanka cũng được ghi nhận là đang giảm mạnh và hiện nay cũng không thể quan sát thấy loài này xuất hiện ở phía nam sông Godavari của Ấn Độ nữa. Về tình trạng bảo tồn, trâu rừng châu Á được các quốc gia trên thế giới xếp vào loài nguy cấp trong sách đỏ của IUCN. Trâu rừng cũng được nêu tên trong phụ lục 3 của Công ước CITES. Theo luật bảo tồn động vật hoang dã và công viên quốc gia, trâu rừng là loài động vật có vú được bảo vệ bởi luật pháp. Nếu giết hoặc gây tổn hại đến chúng sẽ trở thành tội phạm, có thể bị phạt tiền hoặc phạt tù từ 1 đến 10 năm hoặc phạt cả hai. Video hôm nay sẽ dừng lại tại đây. Cảm ơn các bạn và xin hẹn gặp lại.